Muôn kiểu xuống phố ăn mừng chiến thắng của cổ động viên Việt Nam. Đêm ngày 22 tháng 8, dòng người ken đặt trên đường Tôn Đức Thắng, kéo dài gần 2 km từ công trường Mê Linh, tượng đài Trần Hưng Đạo đến cầu Ba Son, quận 1 cũ, đổ xuống phố ăn mừng tuyển Việt Nam thắng Thái Lan 2-0 trong trận lượt đi chung kết ASEAN Cup 2026. Đêm ngày 22 tháng 8, dòng người ken đặt trên đường Tôn Đức Thắng, kéo dài gần 2 km từ công trường Mê Linh, tượng đài Trần Hưng Đạo đến cầu Ba Son, quận 1 cũ, đổ xuống phố ăn mừng tuyển Việt Nam thắng Thái Lan 2-0 trong trận lượt đi chung kết ASEAN Cup 2026. Nhiều người mang theo cờ tổ quốc, xông, nắp nồi để gõ, cùng tiếng kèn vang lên liên tục, tạo không khí náo nhiệt trên đường. Đứng trên lan can cầu Ba Son phất cờ, hò reo, anh Nguyễn Đức Quân, 36 tuổi, cho biết không nghĩ tuyển Việt Nam có thể ghi bàn và giành chiến thắng sau hiệp 1. Hy vọng lượt về đội tiếp tục có kết quả tốt để tôi và mọi người lại được xuống đường ăn mừng, anh nói. Nhiều người mang theo cờ tổ quốc, xông, nắp nồi để gõ, cùng tiếng kèn vang lên liên tục, tạo không khí náo nhiệt trên đường. Đứng trên lan can cầu Ba Son phất cờ, hò reo, anh Nguyễn Đức Quân, 36 tuổi, cho biết không nghĩ tuyển Việt Nam có thể ghi bàn và giành chiến thắng sau hiệp 1. Hy vọng lượt về đội tiếp tục có kết quả tốt để tôi và mọi người lại được xuống đường ăn mừng, anh nói. Nguyễn Thanh Sang, 26 tuổi, giơ cao mô hình cúp vô địch giữa dòng người ở đi bảo trên đường Tôn Đức Thắng. Thắng Thái Lan 2-0 trên sân khách, Việt Nam đứng trước cơ hội lần đầu vô địch Đông Nam Á 2 kỳ liên tiếp. Nếu đăng quang, đội sẽ có danh hiệu thứ 4, ngàn Singapore và còn kém Thái Lan 3 chức vô địch. Nguyễn Thanh Sang, 26 tuổi, giơ cao mô hình cúp vô địch giữa dòng người ở đi bảo trên đường Tôn Đức Thắng. Thắng Thái Lan 2-0 trên sân khách, Việt Nam đứng trước cơ hội lần đầu vô địch Đông Nam Á 2 kỳ liên tiếp. Nếu đăng quang, đội sẽ có danh hiệu thứ 4, ngàn Singapore và còn kém Thái Lan 3 chức vô địch. Người hâm mộ hóa trang thành những nhân vật lạ mắt, vẫy cờ và hò reo giữa dòng người ở đi bảo. Cùng với xông nồi, kèn và nhiều đạo cụ tự chế, các màn hóa trang khiến không khí ăn mừng thêm sôi động. Người hâm mộ hóa trang thành những nhân vật lạ mắt, vẫy cờ và hò reo giữa dòng người ở đi bảo. Cùng với xông nồi, kèn và nhiều đạo cụ tự chế, các màn hóa trang khiến không khí ăn mừng thêm sôi động. Người hâm mộ hóa trang thành những nhân vật lạ mắt, vẫy cờ và hò reo giữa dòng người ở đi bảo. Cùng với xông nồi, kèn và nhiều đạo cụ tự chế, các màn hóa trang khiến không khí ăn mừng thêm sôi động. Một phụ nữ giang tay hò reo giữa dòng xe ken đặt trên đường Tôn Đức Thắng. Khu vực từ công trường Mê Linh đến cầu Ba Son chật kín người và phương tiện trong đêm ngày 22 tháng 8 khi cổ động viên đổ ra đường mừng tuyển Việt Nam thắng Thái Lan 2-0. Một phụ nữ giang tay hò reo giữa dòng xe ken đặt trên đường Tôn Đức Thắng. Khu vực từ công trường Mê Linh đến cầu Ba Son chật kín người và phương tiện trong đêm ngày 22 tháng 8 khi cổ động viên đổ ra đường mừng tuyển Việt Nam thắng Thái Lan 2-0. Một shipper tận dụng túi đựng thức ăn làm đạo cụ ăn mừng giữa dòng người trên đường Tôn Đức Thắng. Sau trận Việt Nam thắng Thái Lan 2-0, hàng nghìn người đổ về khu trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, mang theo cờ, kèn, xông nồi và nhiều vật dụng khác để khuấy động không khí. Một shipper tận dụng túi đựng thức ăn làm đạo cụ ăn mừng giữa dòng người trên đường Tôn Đức Thắng. Sau trận Việt Nam thắng Thái Lan 2-0, hàng nghìn người đổ về khu trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, mang theo cờ, kèn, xông nồi và nhiều vật dụng khác để khuấy động không khí. Phụ huynh cùng con nhỏ mang nắp xông, nồi ra phố, gõ theo nhịp hòa vào không khí ăn mừng chiến thắng của tuyển Việt Nam. Tiếng gõ xông nồi hòa cùng tiếng còi, tiếng hò reo khiến tuyến đường thêm náo nhiệt đến rạng sáng ngày 23 tháng 8. Phụ huynh cùng con nhỏ mang nắp xông, nồi ra phố, gõ theo nhịp hòa vào không khí ăn mừng chiến thắng của tuyển Việt Nam. Tiếng gõ xông nồi hòa cùng tiếng còi, tiếng hò reo khiến tuyến đường thêm náo nhiệt đến rạng sáng ngày 23 tháng 8. Nhóm thanh niên ở Vũng Tàu mang xông, nồi cùng tấm bảng hài hước xuống đường khuấy động không khí ăn mừng. Sau tiếng còi mãn cuộc, các tuyến ven biển như Quang Trung, Trần Phú, Hạ Long nhanh chóng kín người và xe. Hàng nghìn cổ động viên mang cờ tổ quốc, chạy xe thành từng đoàn, hò reo mừng tuyển Việt Nam thắng Thái Lan 2-0. Nhóm thanh niên ở Vũng Tàu mang xông, nồi cùng tấm bảng hài hước xuống đường khuấy động không khí ăn mừng. Sau tiếng còi mãn cuộc, các tuyến ven biển như Quang Trung, Trần Phú, Hạ Long nhanh chóng kín người và xe. Hàng nghìn cổ động viên mang cờ tổ quốc, chạy xe thành từng đoàn, hò reo mừng tuyển Việt Nam thắng Thái Lan 2-0. Tại Hà Nội, hơn 23 giờ,
khu vực hầm Kim Liên vẫn tấp nập người hâm mộ đổ về ăn mừng dù mưa lớn, gió mạnh do ảnh hưởng của bão. Mặt đường ngập nước cục bộ, trơn trượt khiến việc di chuyển khó khăn. Nhiều người ướt sũng, khoác áo mưa hoặc che ô nhưng vẫn nán lại, reo hò, vẫy cờ giữa dòng xe. Tiếng còi, tiếng hô vang hòa cùng tiếng mưa tạo không khí náo nhiệt trong đêm. Sau trận lượt đi tối ngày 22 tháng 8 tại Bangkok, hai đội đá lượt về trên sân Mỹ Đình lúc 20 giờ ngày 26 tháng 8. Tại Hà Nội, hơn 23 giờ, khu vực hầm Kim Liên vẫn tấp nập người hâm mộ đổ về ăn mừng dù mưa lớn, gió mạnh do ảnh hưởng của bão. Mặt đường ngập nước cục bộ, trơn trượt khiến việc di chuyển khó khăn. Nhiều người ướt sũng, khoác áo mưa hoặc che ô nhưng vẫn nán lại, reo hò, vẫy cờ giữa dòng xe. Tiếng còi, tiếng hô vang hòa cùng tiếng mưa tạo không khí náo nhiệt trong đêm. Sau trận lượt đi tối ngày 22 tháng 8 tại Bangkok, hai đội đá lượt về trên sân Mỹ Đình lúc 20 giờ ngày 26 tháng 8. Tại Hà Nội, hơn 23 giờ, khu vực hầm Kim Liên vẫn tấp nập người hâm mộ đổ về ăn mừng dù mưa lớn, gió mạnh do ảnh hưởng của bão. Mặt đường ngập nước cục bộ, trơn trượt khiến việc di chuyển khó khăn. Nhiều người ướt sũng, khoác áo mưa hoặc che ô nhưng vẫn nán lại, reo hò, vẫy cờ giữa dòng xe. Tiếng còi, tiếng hô vang hòa cùng tiếng mưa tạo không khí náo nhiệt trong đêm. Sau trận lượt đi tối ngày 22 tháng 8 tại Bangkok, hai đội đá lượt về trên sân Mỹ Đình lúc 20 giờ ngày 26 tháng 8. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Đăng ký kênh để nhận tin mới nhất.